Rồi tiếp tục mình nói tới vấn đề gọi là nguyên lý trị nước. Vào cái thời mà trước á, thì người ta nghĩ rằng á, là người ta đánh lại những cái người chống đối đối với mà ông vua. Thậm chí vào cái thời mà nhà Hán á, là ông Chu Nguyên Chương đó, là ông Lưu Bá Ôn là quân sư của ông, còn có một câu nói rất là hay, đó là có ông vua nào mà hai bàn tay không nhóm đầy máu không? Cái ghế cái ngai vàng đó nó được xây trên xác của hàng ngàn binh sĩ đó, là gọi là nhiết tướng công thành là dạng cốt khô. Câu này là của bên Tàu nha, chắc bên Tàu rành. Nhưng mà vào cái thời hiện đại rồi, đánh á, nó không có mang lại tác dụng nhiều nữa. Tại vì nó không phải như là ngày xưa công thành đoạt đất. Nó không phải như là ngày xưa công thành đoạt đất. Mình đánh mình giết người ta xong là kể như xong, là người ta không có thể nào chống đối lại mình nữa. Còn thời bây giờ nếu mà đánh đi, như Chủ tịch Hồ Chí Minh hay Đại tướng Võ Nguyên Giáp ngày xưa đánh cái phe Cộng Hòa đi, rồi sao họ chạy ra nước Mỹ, rồi họ lại lôi kéo những cái người bên thế giới tư bản, họ cấm vận Việt Nam 43 năm rồi nghỉ phát triển luôn đó. Đánh nó vô tác dụng rồi, nó không phải như xưa nữa. Hồi xưa phải không, những tay vua chúa rồi họ lật đổ nhau, họ đánh lên những thành phần chống đối, thì gọi là họ tiêu diệt ai chống đối họ giết người đó. Thì ở đây các cô em của ông Trịnh Công Sơn ở Quế cũng ăn vô cái chỗ đó, tức là ai chống mấy bả giết người đó. Thì đó điển hình là cái chuyện của tôi đó, là tại vì sao? Tại vì mấy bả sống ở kinh đô, cái đó là mấy bả kêu là cố đô, mấy bả cứ tưởng là mấy bả hoàng gia, rồi đâm ra tôi mà có ý tưởng gì mà nghịch mấy bả là mấy bả cho đàn em đi xử liền đó. Cái đó là tư tưởng phong kiến nha các anh chị. Nhưng mà thời hiện đại là không nên đánh. Nếu như chính phủ Mỹ thì cho dù chính phủ Mỹ có mạnh vừa gì đi, mạnh cỡ đó đó mà đánh cũng chắc gì đã thắng. Hay là đánh một phát là Hàn Quốc tách ra làm đâu, đánh một phát là Israel không có một ngày yên tĩnh. Mấy chục năm rồi chứ không phải một ngày bữa đâu. Tức là vào cái thời đương đại mình là đánh nó không có còn tác dụng nhiều nữa. Nhưng mà mình phải dùng cái biện pháp, rồi ở đây tôi tạm gọi nó là biện pháp khắc chế. Vì sao á? Tôi có thể là đẩy cho Hàn Quốc, Triều Tiên thống nhất với nhau, đẩy cho Triều Tiên và Hàn Quốc thống nhất với nhau. Nhưng mà nói trắng ra là chính phủ Mỹ cũng không làm gì được tôi, cũng không ngăn cản lại được cái tiến trình đó. Là tại sao? Tại vì tôi dùng cái biện pháp khắc chế. Trong 3 bên, trong 4 bên, thì cho dù Liên bang Nga hay Mỹ, nước nào nổi nóng là nước đó tổn thất trước, chứ mình không đánh. Và mình phải hiểu rằng những cái người vào cái thời đương đại của mình, họ luôn muốn đánh để mà gọi là chứng minh cái năng lực của họ. Mà mình rài vô một cái chuyện, mình khắc chế vô một cái chuyện, tức là họ đánh mình là trúng luôn cả họ. Đó là cái chương trình nhà nước và nhà đầu tư cùng làm, tức là cổ phần với nhau. Nếu mà anh đánh tôi là anh mất tiền chứ đâu phải anh muốn đánh chừng nào anh đánh. Tức là vô hình chung là cái chuyện đánh nó vô tác dụng, và quân đội chỉ để dành chân ra đó thôi. Đó là niềm tự hào về những chiến tích xa xưa thôi. Vào thời Thế chiến thứ hai đánh ở đâu rồi thắng làm sao rồi kể lại cho con cháu nghe thôi, chứ thực chất về thời đương đại là không đánh nữa. Mà cho dù cha đánh cũng chắc gì đã thắng, sẽ không còn cái cơ hội để mà thắng nữa. Hiện giống như nãy tôi nói, nếu mà anh đánh tôi là trúng luôn anh đánh tôi là anh mất tiền. Tại vì một khi anh xua quân đánh tôi sẽ tịch thu tất cả các dự án khi mà anh đầu tư trên đất nước tôi. Thì như vậy là tôi hỏi có ai mất nhiều tiền hơn, trong khi anh giàu hơn tôi, anh đầu tư nhiều hơn tôi. Tôi có 30% thôi, anh 70%. Mà anh dám đánh tôi tịch thu hết, là tôi lấy hết. Lúc đó anh cũng đâu nói tôi được, tại vì anh xua quân đánh tôi mà. Còn những cái thành phần chống đối trong nước lại càng không nên đánh nữa, mình dùng cái biện pháp khắc chế. Chứ nếu đánh là nó tách ra làm hai liền. Đó, biện pháp khắc chế là tôi nói hồi ngày hôm qua. Giờ có video clip 75, 74, 75 là tôi đã nói về cái phần gọi là khắc chế những cái người chống đối chính phủ.
76 là tôi nói về cái phần thống nhất đất nước trong hòa bình. Mặc dù là hai bên đã chia ra làm hai, đã có quân đội chiến tranh rồi. 77 này là tôi nói về biện pháp khắc chế với nhau. Nghĩa là trong một cái đảng, trong một cái chính phủ, nó lại chia ra nhiều thành phần. Và mình khắc chế những cái thành phần đó với nhau. Đó. Mình khắc chế ở đây nó không phải là mình đánh người ta nha. Mình cũng không cần phải gài người ta. Nhưng mà mình buộc người ta tham gia vào những cái dự án đổi mới, cải cách. Thì cũng giống như tôi buộc chính phủ Mỹ tham gia vào công cuộc thống nhất Hàn Quốc. Tại vì họ không thể đánh được. Họ mà đánh là họ mất luôn Hàn Quốc. Buộc lòng họ phải tham gia. Còn đối với những thành phần ở trong một chính phủ, ngoài cái chuyện hội ý ra, mình phải buộc họ tham gia. Cho dù họ bổ phiếu tán thành hay không, buộc họ phải tham gia. Chứ họ không phải là tán thành rồi làm, còn những người không tán thành để đứng dòm là không được. Bắt buộc phải tham gia, cho dù anh thích hay không thích, chuyện đó nó không quan trọng. Anh tham gia rồi anh cho ý kiến. Ở đây là một cái gọi là một cái xã hội tập thể, một cái chính phủ chung. Anh không thể nào mà anh đứng ở ngoài rồi, tức là tôi thích tôi tham gia, tôi không thích thôi. Cái này chuyện đất nước không có vụ không thích. Bắt buộc phải tham gia cho dù anh không thống nhất. Mà anh không thống nhất là tại sao anh phải đưa ra một cái trường phái nào đó. Tức là anh phải có ý kiến, chứ không phải anh nói trọng trọng là tôi không thích là tôi không tham gia. Ở đây không phải là vấn đề thích hay là không thích, mà là phải tham gia. Để rồi hai bên có một cái điểm chung. Từ cái điểm chung đó là bắt buộc họ phải ngồi lại với nhau để mà đàm phán. Tức là họ không được đánh nhau nữa. Trong nội bộ, ngoài cái chuyện mình lưng chuyển cán bộ, mình đánh bể cái đế của người ta rồi đó. Tức là vào địa phương là họ không nói được nữa. Họ không thao túng với địa phương được nữa. Nhưng mà ở trên trung ương vẫn còn những trường phái khác. Họ không thể nào là gọi là đi chung một bè được. Ít lắm. Tức là anh ra một cái chương trình mới vậy đó, nó sẽ chia ra thành nhiều thành phần. Giống như hồi đó tôi đưa ra chiến lược cải cách đất nước Việt Nam thôi, là vô hình chung chỉ có 87% là ủng hộ tôi thôi, còn 13% còn lại không ủng hộ. Mà 13% còn lại không ủng hộ thì như thế nào? Tức là anh không ủng hộ cái điểm nào. Anh không ủng hộ điểm đó, anh có quyền không làm, nhưng mà những điểm khác anh phải làm. Tức là anh phải tham gia vô công cuộc cải cách đất nước, chứ anh không có đứng ở ngoài anh dòm. Tại vì khi mà anh tham gia vô rồi á, phải không? Nghĩa là anh không còn chống đối nữa. Nếu mà anh không tham gia là anh sẽ ngấm ngầm anh chống đối ở ngoài. Mình phải đưa họ vô đó, chứ họ không phải họ giống như chính phủ Mỹ vậy đó. Tôi phải đưa chính phủ Mỹ về cái công cuộc thống nhất Hàn Quốc, chứ tôi không phải tôi đánh chính phủ Mỹ cho văng ra. Tôi chưa bao giờ làm chuyện đó. Nhưng mà nếu ông Hồ Chí Minh là ông sẽ làm chuyện đó nè. Ông đánh cho chính phủ Mỹ văng ra để ông thống nhất đất nước. Còn đối với tôi thì ngược lại, tôi lại đưa chính phủ Mỹ vô cái công cuộc thống nhất. Và chính phủ Mỹ trở thành một yếu tố then chốt. Vậy có chính phủ Mỹ thì mới thống nhất được, không có là thống nhất không được. Ở đây cái dở của cái trường phái cũ là nó ăn vô trong cái chuyện lập quốc của những triều đại phong kiến. Tại vì nó đã quá nhiều năm rồi. Họ luôn nghĩ rằng là ai chống đối lại họ là họ phải đánh người đó. Hoặc là đối với những cường quốc là họ nghĩ là ngoại bang, là ngoại xâm, là họ phải đánh. Nhưng mà như ông Hồ đó, ông cũng nghĩ như vậy nữa. Chứ có bao giờ ông nghĩ mà nắm tay với Mỹ để mà làm ăn kinh tế cái gì đâu. Đánh Mỹ là đánh gọi là, ông còn cấp hẳn cái huân chương gọi là kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Cái huân chương đó là ông ngoại tôi, ông lãnh đó, ông đoạt giải ba đó, ông đoạt hạng 3 đó. Mà tôi cũng chẳng hiểu một quan điểm đó nó không sai ngay, nhưng mà nó gọi là bảo thủ. Nó quá bảo thủ. Ai cũng nghĩ là đánh thì mới thắng. Nhưng mà tôi nghĩ thì ngược lại, hợp tác mới thắng chứ đánh không có thắng đâu. Như anh đánh cái phe Việt Nam Cộng Hòa đó, họ chạy qua bên Mỹ thì có thắng họ chưa? Hay là 43 năm họ siết ở ngoài thế giới, họ siết ở thế giới tư bản, muốn ra đó là phải lại họ. Giống muốn ra thế giới tư bản là phải chui qua Hán họ đi rồi tính. Tại vì sao? Tại vì sau lưng họ là chính phủ Mỹ. Mà ngoài thế giới tư bản Mỹ làm vua chứ không phải Việt Nam đâu. Đó, anh đánh đế quốc đó, cái chuyện phải đánh đó, nó dở lắm. Mình phải buộc người ta tham gia. Giống như tôi nắm tay với chính phủ Mỹ, tôi hất những cái người Việt Nam Cộng Hòa ra, và tôi bắt buộc họ phải theo chính phủ. Họ muốn cái gì thì họ nói. Tức là
Trong 10 điều chính phủ làm có những điều họ không hài lòng, thì những cái điều không hài lòng đó họ nói thẳng. Không hài lòng ở điểm nào, chỉnh lại ra làm sao. Không, chính vì cái chỗ anh không hài lòng đó, anh đã có cái ý tưởng khác, anh có cái khái niệm khác, anh mới không hài lòng. Thì như vậy tôi khuyên các chính phủ nên nghe những cái ý kiến của những người không hài lòng, chứ không phải người ta không hài lòng mình đè đầu người ta mình đập, là không nên. Tại vì mình đứng ở cái làm chính phủ, mình không nên làm chuyện đó. Nhưng sau khi nắm tay chính phủ Mỹ xong, tôi yêu cầu chính phủ Mỹ đó đưa những người Việt kiều đó quay trở lại với chính phủ cộng sản. Đó là cái chuyện trong mơ, tại vì xưa tới giờ họ đang đứng ở hai bên chiến tuyến, họ đánh nhau. Thậm chí 43 năm qua là cuộc chiến nó cứ rỉ rả thôi, nó cứ âm ỉ thôi. Họ đưa biết bao nhiêu người về Việt Nam để chống phá Đảng Cộng sản. Nhưng mà giờ hiện tại luôn, là vào năm 2017 đó, tôi đã yêu cầu chính phủ Việt Nam đó, tôi tư vấn với chính phủ Việt Nam nó thả hết tất cả các tù chính trị. Tôi trục xuất họ ra nước ngoài hết, không để họ ở trong nước nữa. Anh có quyền có lý tưởng khác. Nếu anh ở nước ngoài muốn nói gì nói, tôi không cấm. Nhưng mà anh về nếu anh gây lộn xộn là tôi bắt anh đó, tôi đuổi anh đi nước ngoài. Chứ tôi nhốt anh làm gì, tôi cũng đâu có được gì đâu. Mà được cái tôi mang tiếng. Không, mà trong khi tù chính trị là người ta không phải là một cái loại như là cưỡng hiếp hoặc buôn lậu thì anh bắt người ta được. Còn tù chính trị là người ta lấy lý tưởng khác anh lấy cái quyền gì anh bắt người ta. Không, anh khác người ta anh cho rằng anh là đúng, còn người ta khác anh là sai. Không phải, anh không có bắt người ta được, anh chỉ đuổi người ta ra nước ngoài được thôi. Tức là anh không cho về nước nữa, tại vì cái đất nước thuộc về quyền kiểm soát của các anh, thì các anh chỉ đuổi người ta đi nước ngoài được thôi. Chứ làm sao mình nói rằng mình đúng mà người ta sai, chưa bao giờ có chuyện đó. Nói như vậy là phủ quyết, là mình đàn áp người ta đó, mình đàn áp những cái người chính trị có tư tưởng khác với mình. Rồi sau này khi mà những người Việt Nam Cộng Hòa đó họ bắt đầu quy thuận về chính phủ, thì lại chính phủ lại phải lập một cái ủy ban ở nước ngoài là dành cho những người Việt kiều. Họ là một ủy ban riêng, họ muốn gì họ bàn thảo với chính phủ. Mình phải lắng nghe ý kiến với nhau thì đất nước mới phát triển được, chứ không phải mình đánh nhau là phát triển. Cũng giống như ngày xưa thôi, ông Nguyễn Ánh với ông Quang Trung thôi. Đợi khi ông Quang Trung chết rồi, ông Nguyễn Ánh về đó đánh ông Quang Trung đó, cuối cùng sao? Được có 4 đời vua thôi, Gia Long, Minh Mạng, Thiệu Trị thôi, tự Đức là mất nước. Chiến tranh không có làm nên gì hết. Nhưng mà mình không, cái chuyện mà người ta lý tưởng khác mình là mình không cấm được rồi đó. Mà cái chuyện là mình phải kéo người ta vô bằng bất cứ giá nào. Tức là trong chính phủ làm 10 việc, phải không? Anh không vừa bụng cái việc nào. Nghĩa là khi người ta có ý kiến là người ta có tham gia. Người ta có tham gia vun đắp vô trong cái công trình đó, công trình của một dân tộc. Mà một khi người ta tham gia rồi, người ta sẽ không đánh, người ta sẽ không lật đổ cái công trình đó. Tại vì sao? Tại vì công trình đó có mồ hôi nước mắt của người ta, có công sức của người ta đổ ra. Không lẽ người ta xây không rồi người ta việc cho nó sập. Cũng giống chính phủ Mỹ thôi. Bây giờ tôi buộc chính phủ Mỹ phải tham gia vô chương trình thống nhất Hàn Quốc. Mà nếu mà Hàn Quốc thống nhất rồi đó, không lẽ chính phủ Mỹ xua quân đi đánh bắt Triều Tiên? Cái chuyện đó sẽ không bao giờ xảy ra. Tại vì thống nhất hay không là chính phủ Mỹ đã quyết định cho thống nhất. Rồi bây giờ không lẽ giữa chừng anh lạc lộng, người ta thống nhất rồi anh lạc lộng? Sẽ không bao giờ có chuyện đó xảy ra. Đó là lý do tại sao mình phải kéo người ta vô, chứ không phải mình đánh cho người ta đi. Còn cái quan niệm của ông Hồ là ông đánh cho người ta đi nha, để ông thống nhất. Còn tôi là tôi kéo người ta vô để tôi thống nhất. Mặc dù có hơi khó khăn, có hơi lộn xộn, nhưng mà như vậy nó sẽ triệt để hơn. Nó sẽ không có cái trường phái gọi là đấu tranh ngầm ngầm, gọi là ra nước ngoài rồi mà còn thành lập đảng Việt Tân, rồi thành lập Ủy ban Quốc gia Việt Nam lâm thời, rồi thành lập cái gì, thành lập chính phủ Việt Nam Dân Chủ gì tùm lum hết trơn, rồi chống đối lại Đảng Cộng sản, rồi còn kêu hạm đội 7 qua Philippines để mà trấn áp cái đám Biển Đông, đủ kiểu hết trơn. Đó là cái trường phái mình đánh người ta đi, mình muốn tiêu diệt người ta luôn. Nhưng mà rốt cuộc có tiêu diệt được không? Cũng giống như ông Gia Long thôi, ông đào một cuốc mã ông Quang Trung, ông xây thành tro bụi đó, ông gãi xuống sông đó, ông tiêu diệt nhà Tây Sơn luôn. Rồi cuối cùng cái tai tiếng ông có tiêu diệt được không? Hay là cho tới bây giờ luôn, mấy trăm năm mà người ta vẫn còn phun nước miếng vào mặt ổng. Người ta tới cái lăng của ông Minh Mạng đó, là một trong những cái tên tội đồ của dân tộc, nó bế quan tỏ cản đó để cho mất nước đó, người ta phun nước miếng người ta đi ra, chứ có cái gì đâu hay ho.
đó. Mình đánh người ta là mình không có được cái gì chứ, mình là càng làm cho cái sự căm thù của người ta nó dữ tợn hơn nữa. Mà một khi nó dữ tợn tới cái đỉnh điểm là người ta sẽ siết cái vòng ngoài, giống như 40 mấy năm qua thôi. Kinh tế Việt Nam không phát triển là tại vì sao? Tại vì cái phe Việt kiều họ chạy đôn chạy đáo bên ngoài để họ siết cái đám cộng sản, không cho làm ăn vậy chứ, không cho nó bước ra ngoài này. Tại vì sao? Tại vì hai bên đánh nhau. Còn bây giờ là thâu lại luôn, tức là mình nhận ý kiến của họ luôn, giống như chương trình thống nhất Hàn Quốc, thống nhất Israel, nhận ý kiến của Mỹ luôn. Mỹ quyết định sao, bên đây quyết định sao, hai bên thống nhất rồi là xong. Mà một khi hai bên đã đồng ý rồi, đã ký tên vô biên bản đó rồi thì đâu có quýnh lộn nữa. Thấy không? Tại vì đã thỏa thuận với nhau rồi hết trơn, đã ba bên bốn phía đã thỏa thuận rồi thì làm sao có chuyện quýnh lộn. Nó giống như bây giờ đây, những người hải ngoại đi, họ ý kiến cái gì, họ kế hoạch gì là họ bàn trực tiếp với chính phủ cộng sản, thì quýnh lộn để làm gì nữa, đâu còn chống đối nữa. Mà nếu không chống đối thì mới phát triển, tức là họ đã thống nhất về cái mặt dân tộc. Chứ còn mấy chục năm trước thì làm gì có chuyện thống nhất về mặt dân tộc. Họ còn đấu nhau liên tục, còn đấu nhau mà dạng như sống chết một mất một còn luôn, đấu không cho cái đám cộng sản nó phát triển mà. Cũng chưa kể những cái video clip đó họ quay, họ hạ cái lá cờ đỏ sao vàng xuống đó, họ không có cho treo cờ luôn đó, chứ đừng có nói. Bởi vì vô hình chung là nước Việt Nam đâu có quan hệ làm ăn gì được với Mỹ hay là với châu Âu đâu, có làm thì chỉ là chập chờn vậy thôi, như kiểu nước nhỏ giọt vậy thôi, chứ cũng đâu có làm được cái gì nhiều. Tại vì sao? Tại vì hai bên đấu nhau. Những người Việt kiều họ còn ngồi đó mà anh muốn cởi lên đầu họ đâu có được. Anh có thể cởi lên đầu họ ở Việt Nam, họ thua anh họ chạy, nhưng mà ra nước ngoài chưa chắc à. Anh qua Mỹ chưa chắc anh cởi lên đầu họ được đâu đó. Nhưng mà cái trường phái bây giờ mình đánh là mình thắng, nhưng mà thắng chỉ nhất thời thôi, nhưng mà nó không mạnh đâu. Trường phái của mình bây giờ là không đánh nữa, mình không có đánh. Mình đánh nó sẽ hệ lụy về những cái hậu quả ghê gớm về sau này. Họ chống mình cứ cho họ chống, nhưng mà mình cần cái ý kiến của họ thôi, mình cần cái sự dung đắp của họ, rồi sau này họ sẽ không bao giờ lật đổ được. Ví như những người Việt kiều đi, họ có ý kiến như trong cái chính phủ cộng sản này về bất kỳ một cái chương trình gì đó, rồi một khi mà cái chương trình đó đã thành công rồi đó, thì nó có cái công của họ nữa. Không lẽ họ quay về họ lật đổ chính phủ? Cho dù họ có thể lật đổ tất cả luôn, nhưng mà họ không thể nào lật đổ cái chương trình đó, tại vì cái chương trình đó chính họ xây ra, mà lật đổ cái gì đó. Ở đây là mình dùng cái biện pháp này gọi là khắc chế với nhau, tức là mình ràng buộc với nhau. Mình cho phép con người ta tham gia, cho dù anh lý tưởng nào tôi không cần biết, nhưng mà anh cứ tham gia, rồi mình xây dựng với nhau lên. Chứ không phải anh lý tưởng khác là tôi đè đầu anh tôi đập. Không? Anh kêu gọi cường quốc vô đây, tôi đè đầu anh tôi đập là không phải vậy. Vậy không có phát triển đất nước được. Rồi thì hiện tại tôi chỉ nói các anh chị về cái biện pháp gọi là khắc chế với nhau thôi. Đó là lý do tại sao Hàn Quốc với Triều Tiên có thể thống nhất, Palestine với Israel có thể thống nhất, là tôi đã khắc chế chính phủ Mỹ. Vậy thôi, tôi khắc chế cả ông Putin luôn, ông Liên bang Nga, Trung Quốc luôn. Tôi buộc vô một cái chỗ, buộc phải đàm phán, buộc phải ký vào cái biên bản thống nhất, chứ không có cái vụ mà quánh lộn rồi đó. Mà nếu một bên nào mà nổi nóng thôi, như bây giờ Liên bang Nga nổi nóng thì sẽ mất luôn Triều Tiên, còn Mỹ nổi nóng thì sẽ mất luôn Hàn Quốc, giống vậy đó. Rồi, chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.